nhỏ đã quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay thì chị có một căn phòng rất là dễ thương muốn cho các em xem nè. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau mở ra nhé. Trong căn phòng này của chị có một cái giường ngủ nha. Căn phòng có một cái cửa sổ lớn rất là đẹp nè, cùng với bàn trang điểm và một tủ quần áo màu tím rất là dễ thương nè. Và bây giờ thì chị sẽ cho cô nàng búp bê thay thử những bộ đồ xem như thế nào nhé. Sau khi đã chọn cho mình xong một bộ đồ đẹp nhất thì cô nàng búp bê sẽ qua bàn trang điểm nhé. Chị sẽ giúp cho cô nàng trang điểm nè. Ở đây chúng ta có một cả máy sấy tóc nè và cả một cái lược thật là to nữa. Chị sẽ giúp cô nàng chải đầu nhé. Sau đó thì sẽ bắt đầu trang điểm nè. Chúng ta sẽ cần phủ một lớp kem nền, sau đó là phấn má hồng, phấn mắt và cuối cùng là một cây son màu đỏ thật là tươi nha. Rất là dễ thương đúng không nè? Và bây giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm căn phòng dễ thương của ngày hôm nay nhé.
Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.